Hello mọi người. mình bữa nay mình sẽ canh một cái tinh nó ra để mình trade, để mình trải nghiệm cái việc mà trade tinh như thế nào. Thì mình chỉ biết một cái chiến thuật trade tinh thôi, thì để mình trải nghiệm cái chiến lược nó như thế nào không ạ. Thì cái tinh nó ra là khoảng 9 giờ ha. Đây chúng ta thấy 9 giờ và chúng ta dựa vào u ở trên và Uzi ở trên và vàng ở dưới. Chúng ta sẽ trade cặp vàng là chính. Chúng ta sẽ trade vàng là chính hơn. Thì thường là G nó sẽ chạy trước, Uzi chạy trước và nó chạy ngược với vàng. Nếu mà Uzi nó tăng lên, nó có những biến động tăng thì chúng ta có thể sell vàng liền. 9 giờ một tí có một tí nhạc sàn cho nó sôi động ha mọi người. Chưa thấy biến động gì. Chuyện này mình chia sẻ kỹ thuật thôi, nó cũng đang luyện thôi, đang trải nghiệm cũng chưa. Cái trong tuần này là nó sẽ có tin non farm ngày thứ 6 đầu tuần thứ nhất, ngày thứ 6 của tuần thứ nhất. Năm phút nữa. Nhưng mà thường khoảng vài phút trước khi tinh ra bắt đầu nó nhảy. Chúng ta sẽ quan sát thấy là như là G cũng là M1 ha, nhưng mà Uzi nó nhảy trước rồi nè. Còn XU nữa chưa nhảy nha. Vàng nó chưa nhảy, rồi bắt đầu nó nhảy theo. Thì khả năng cái xu hướng này chúng ta đợi một tí ha. Khả năng là sell đó. Nó cho tín hiệu nhấp và đó. Nó 10 năm như vậy. Đó, sell đi. Sell mọi người, sell nha. Và khi mà nó rút chân phát cái thằng này rút chân trước là chúng ta chốt lệnh nha. Rõ ràng là G nó chạy trước thôi. Và khi cái tin này nó ra, cái này là dự báo thôi. Đúng rồi, dự báo. Tin này nó ra tốt nữa thì đồng U nó sẽ mạnh hơn và lúc đó vàng nó sẽ giảm xuống ha. Mua lại hả? Đợi khoảng 8 giờ tin nó ra. 9 giờ tin nó ra. Nó sẽ thấy rõ hơn. Nhưng mà hồi nãy mình không biết có sell sớm hay không, cũng đang luyện ha. Mình sẽ dựa vào Uzi để mình sell vàng. M1, M5 chủ yếu dựa hơn. Mình đang hai cái laptop. Cái này hồi nãy rồi, mà giờ nó mới xuất bản xong.
tính livestream nhưng mà lại mới livestream xong bây giờ lay nữa gần quá, nên mốt mình sẽ chọn một cái tin nào đó mình livestream live. Một phút nữa ý đó sale luôn Uzi nè. Nếu mà chúng ta thấy một cây nến mà nó sọt vàng sọt cái là chúng ta về top lót liền, kéo top lót liền. Cái này mình chưa đặt top lót nè. Đó, thấy gì không? Gì không? Gì nó đi nè. Uzi nè, vàng nó sẽ đi theo nè. Thì vàng nó sẽ cho hướng sale á. Rồi nó bật lại rồi. Chết rồi. Không, tắt liền. Bay lại. Bay lại. Đó, cây này mới rõ nè, tinh ra nè. Hồi nãy chúng ta vội quá ha, chúng ta xem trước, nó có những tín hiệu nhưng mà đợi đúng giờ, đúng 9 giờ luôn. Đó, bay. Rồi tiếp. Rồi về top lót luôn, top lót nữa nè. Rồi kéo về top lót và dốt. Dính thì thôi. Ủa? Rồi lên rồi nè. Dính lịnh thì thôi. Chưa đâu. Uzi nó tiếp tục giảm. Rồi lên. Lên đi. Rồi về top lót luôn mọi người. Ủa top lót của này đâu? Về đây. Về nhầm top lót. Đó, tray tinh đó. Đó, về lên. Nó mà chúng ta mà thấy nó quay ngược là đóng liền nha. Top lót nó này lên. Đó mà chúng ta coi gì nè, thấy không? Gì nè. Xuống nữa, ôi trời, xuống nữa. Tin nó thế nào? Chưa có số chính thức. Tin mà chúng ta thấy số này một. Ồ. Bình thường ha. 596. Ra rồi. Uzi nó bắt đầu tăng lại nè, thôi chốt mọi người. Không. Về đây đi, đừng chốt. Uzi nó bắt đầu tăng lại là thằng vàng nó giảm á. Đó thấy chưa? Dính rồi, dính top lót rồi. Sale ngược lại. Tức là chúng ta phải chốt trước hơn. Đó, sale ngược lại đó. Có lời là về top lót nha. Tin là nè,
Di nó chạy nè. Chỉ số sản xuất 5 giảm hơn, thấy không? Tinh nó ra xấu hơn, đúng không? Tinh này ra xấu hơn, tinh ra xấu một phát cái là mới đầu tinh ra là đó chạy kìa. Trời ơi, nó dời giờ top lót ý về hòa vốn luôn đó. Tinh nó ra vậy là xấu hơn thì có nghĩa là đồng U nó sẽ bắt đầu yếu lại, có nghĩa là không có gì tác động cho đồng U nó mạnh thì nhầm chứ. Bây giờ U nó mạnh thế hơn chứ, đúng không? Nó đồ thị nó mới giảm. Ủa vậy cái chỉ số này là tốt hơn hay xấu hơn ta? Để ý đi, chúng ta để ý đi. Chúng ta chỉ nhìn vào biểu đồ thôi, coi tinh để hồi mình nói sau đi ha. Để hồi mình tổng kết này. Lúc này là lần đầu tiên mình trade tinh luôn đó. Lúc trước mình chỉ quan sát thôi. Về tiếp nha. Dính thôi. Đó, thấy gì nó tăng. Xuống. Chúng ta khỏi về top lót cũng được, nhưng mà về cho chắc, sợ nó sọt cái là dính. Bây giờ mà chúng ta thấy thằng Di mình rút chân phát một cái là chúng ta đóng lệnh này nha. Tinh này vậy nó ra là tốt hơn nè. Thì màu đỏ này. Bởi vậy nhiều lúc tinh chưa đâu, chúng ta phải dòm vào được đồ thị thôi, nó diễn biến nhanh lắm. Màu 1 nè. Rồi Di bây giờ xuất hiện cái nến đỏ rồi. Đúng rồi. Di đúng rồi. 40 giây nữa. Út luôn. Về rồi. Đó, tay tinh là mình phải cực vậy đó, mình phải theo nó. Di tiếp tục tăng rồi, nến xanh rồi. Rồi xanh rồi. Tiếp tục xanh, trời ơi. Hấp dẫn quá. Đúng không? Rõ ràng là Di nó chạy trước không à, đúng không? Nè. Quá đã. Mấy khung này thì khả năng Di lên đây nó đụng kháng cự. Vượt luôn Di, vượt. Thấy gì nó vượt là ok à. Ủa? Trời ơi, dính top lót rồi. Ủa, mình giờ dính top lót hả ta? Rồi, dính top lót rồi. Này top lót là lệnh khác. Mới dính gì dính về ở đây sao nó sọt cái dính luôn nè. Còn nữa. Giờ sao lại trễ. Cái cây này yếu quá. Nó coi như thì đây hai cái vàng, một cái mình sell, một cái mình buy, một cái mình buy, cái mình sell thì nó cũng dính 2 lệnh ha. Nếu mà trade tinh á, mình cũng giới thiệu về cách mà trade tinh như vậy đó, thì mình sẽ có những cái tinh mạnh lựa ra, nhưng mà chủ yếu là chúng ta dựa vào cặp vàng với Uzi thôi mọi người. Vàng với Uzi thôi là nó chuẩn nhất đó. Còn bây giờ nó hết rồi, bây giờ là trải qua, giờ cũng thấy cái tín hiệu nó không rõ ràng rồi ha. Nếu về thì thằng Di nó giảm về là những lúc tinh thôi, những lúc tinh ra chúng ta mới thấy rõ là Di nó sẽ chạy trước bạn vậy sao. Rồi bây giờ chúng thấy có vẻ như con vàng bắt đầu chạy rồi Di mới chạy, nó khác rồi.
Rồi bây giờ chúng ta phân tích lại cái tinh này coi nó ra đây là tinh tốt hay tinh xấu. Nè, nó có tiếng Việt nè. Thực tế tốt hơn so với dự đoán thì sẽ tốt cho đồng tiền, đúng không? Vậy là cái dưới đây là dự đoán, mà cái thực tế nó không có tốt, thậm chí mấy cái chỉ số này nữa nè, nhưng mà cái tinh này mạnh nhất, nó không được tốt lắm, thì vậy là nó không có tốt cho đồng tiền, thì nó xấu thì vậy nghĩa là vàng nó sẽ tăng. Nhưng mà ở đây là vàng, chúng ta thấy vàng nó giảm. Ô, giờ nó chạy nữa nè, sao ta? Bây giờ chiến lược ha, bây giờ chúng ta đợi này rút chân chúng ta bay lên, cũng không mạnh lắm mà. Giờ nhát, giờ nó có lợi thế. Nhưng này nó sọt những cái nến dài lên, dài như cái nến này nè, hoặc cái nến này nè, chúng ta nhảy vô. Giờ không rõ lắm. Sell á, sell. Tại vì chúng ta thấy thằng Di nó chạy lên nè, thì ở trên đây mặc dù nó vẫn còn xanh nhưng mà mình sell luôn. Mình sell cái nó nhảy xuống tới dưới này, sell đây nè, vẫn còn ảnh hưởng của tinh. Rồi lên nè, Uzi lên nè, Uzi đang lên. Ây cha, rút chân rồi, mạo hiểm quá, rút chân rồi. Rồi chạy. Ok này thì vàng nó lại đi short rồi nè. Rồi top lót luôn, chưa chắc, cho nó chạy coi như vậy không rồi đó. Nó chạy, trời ơi, Uzi nè, Uzi à. Giờ top lót. Thấy cái nó xanh, Uzi nó chĩa lên phát là cứ sell vàng. Ồ, tín hiệu Ichimoku cũng đang ủng hộ việc sell vàng mạnh à. Wow, ui da, rồi thấy thằng Uzi mà nó xuất hiện cái nến đỏ tắt lên nè, chốt liền, thậm chí là mình bay ngược lại. Nhưng mà Uzi M5 mà thấy cây này là thấy ngon rồi nè, cây này ngon nè. Thì M5 thấy vẫn nó chưa chạy mà tí nó sẽ chạy. Để coi mọi người có nhắn gì không, để nhắn cho mọi người biết mình đang trade tinh, đang tập trade tinh.
thảo. Rồi tắt. Đó, xuất hiện cái nến đỏ này chúng ta tắt này. Tắt mà thậm chí chúng ta bài ngược lên luôn á, nhưng mà giờ nó qua 15 phút rồi thôi. Đó. Ngon lành, bây giờ ồ nó vàng cái gì nó chạy xuống không, nhưng mà cây từ quen phụ thuộc cây nến này nè. Thôi tới đây vậy được rồi ha, nhưng mà M5 vẫn còn nha. M5 nếu mà chúng ta coi M5 vẫn còn nha, M5 vẫn còn nha, vẫn sale được á. Không, M5 vẫn được, M5 nè, M5 vẫn được. Để thôi tới đây được rồi, chúng ta coi lại ha. Rồi, nói chung là lần đầu tiên mình trade tinh là coi 3 lệnh ha, 1 2 3 lệnh mình trade tinh á, 3 lệnh này đó, không có thông mò. Nó cũng khá là đơn giản, nhưng mà thực tế chúng ta phải luyện nha, phải luyện chứ cũng không phải dễ, nhưng mà phải có một cái và chúng ta dựa vào U và G ha, U và G ha. Thực tế là cái tinh nó ra thì cái tinh nó ra cũng không có gọi là ảnh hưởng gì lớn lắm, chứ có những tinh mạnh nó chạy dữ lắm. Với cái tinh này thì nó ra là nó xấu hơn, nhưng mà để vậy cũng coi như không xấu không tốt, nhưng mà coi như xấu hơn đi, xấu hơn thường là, và nó cái mức độ xấu nó không có cao, mình đoán là vậy, mình nghĩ là vậy, đó không có cao rồi, nên cái việc vàng nó chiếm ưu thế, U nó chiếm ưu thế con vàng khó. Giờ nó chạy rồi trời, giờ nó chạy nè, cái này sụp xuống này chạy luôn, cái này là ngược rồi, cái này là không giống tín hiệu rồi. Gần dính lệnh sell top của mình đang đặt luôn rồi, nếu mà nó chạy kiểu này là ăn hồi dính lệnh sell top là vào luôn á. Ủa vào lệnh luôn á chứ không phải vào. Đây mình có đặt một lệnh sell top ở đây, thì cái này mình tính dài hạn hơn. Ok thì bước đầu trade mình trade tinh như vậy để giới thiệu sơ một người nó có một cái cách trade đó, nhưng mà thực tế là mình cũng dựa vào Ichimoku ha, mình xem những cái tín hiệu của Ichimoku, phải nhanh tay á, trade này phải nhanh tay không.